tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và đây là quyển sách của ngày hôm nay nè, rất là dễ thương đúng không nè? Và chúng ta sẽ cùng tham quan ở bên trong quyển sách nha. Chúng ta có một cái giường ngủ và một hộc tủ ở bên dưới nè, và một cái ngăn kéo nè. Và chúng ta cũng có một căn phòng bếp có rất là đầy đủ đồ ăn cũng như đồ dùng nè. Tiếp theo là một cái bàn ăn và bên cạnh chính là một căn phòng tắm và nhà vệ sinh luôn nè. Bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi nhé. Giờ thì chị sẽ gọi búp bê dậy và thay cho búp bê một bộ đồ thật là xinh nha. Rồi búp bê sẽ đi ra ngoài kiểm tra xem hôm nay có thư hay là quà gì không, và có rất là nhiều quà và cũng có một lá thư nữa nha. Giờ thì chị sẽ cho búp bê vô trong nhà và ngồi đọc những lá thư và xem hộp quà. Sau đó thì sẽ qua phòng bếp chuẩn bị một món ăn thật là ngon. Và búp bê đã có một bữa ăn với rất là nhiều món ăn ngon luôn nè. Dọn dẹp xong rồi búp bê sẽ đi tắm rửa một chút xíu ha.
đây sẽ mặc một bộ đồ khác thật là dễ thương để đi ra ngoài dạo chơi một chút xíu. Các em có thích quyển sách này không? Hãy bình luận ở ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.